Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta tiếp tục với series các món kho nha. Mình sẽ cùng các bạn thực hiện một nồi cá bông lau kho tộ thiệt là ngon. Mà với cách kho này, bạn có thể áp dụng cho nhiều loại cá khác nhau cũng ngon không kém. Bí quyết sốt và cách kho này sẽ giúp cá kho chuẩn vị, thấm sâu, khử tanh và lên màu rất đẹp. Thịt cá mềm nhưng săn chắc, không hề bị rã. Cá béo thơm, nước kho hơi sệt, đậm đà, kích thích vị giác. Chan cơm hay chấm rau là ngon hết ý. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Mời các bạn tham khảo thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo nguyên liệu và những dụng cụ nhà bếp mà mình có sử dụng để link dưới phần mô tả của video này nha. Đầu tiên mình băm hành tím á các bạn. Mình băm khoảng 3 củ vừa như thế này. Tiếp theo tỏi thì mình dùng 4 tép, mình băm nhỏ ra luôn. Băm sơ cũng được, không cần nhuyễn lắm đâu các bạn. Hành lá thì mình cắt khúc phần đầu hành. Lá hành thì mình xắt nhỏ ra để chút kho xong mình rắc lên mặt cho thơm ha. Đập dập vài trái ớt nhỏ để kho chung cho thơm. Bạn nào thích cay nhiều thì mình có thể cắt nhỏ ra. Hôm nay mình dùng cá bông lau để kho nè. Cá đã được cắt sẵn thành khứa như thế này. Độ dày khoảng 2,5 cm là vừa nha. Đừng cắt mỏng quá, cá sẽ dễ bị vỡ khi kho. Cũng đừng dày quá, sẽ khó thấm gia vị đó các bạn. Mình rửa qua muối pha loãng cho sạch. Xong rồi mình rửa lại với nước chanh pha loãng hoặc là nước trà pha loãng để khử đi mùi tanh cá nha. Ngoài cá bông lau thì các bạn có thể thế với nhiều loại cá khác nhau để kho, như là cá lóc, cá rô, cá sặc, cá chẽm đều ngon. Sau khi rửa sạch đó, các bạn để thật là ráo nước. Bây giờ mình ướp cá luôn nè. Với 900 g cá, mình sẽ ướp vào đây nửa muỗng canh hành tím băm, 2 muỗng cà phê bột nêm. Các bạn có thể thay thế bằng 1 muỗng cà phê muối cũng được nha. 1/3 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, nửa muỗng canh nước màu đường. Nước màu này mình tự thắng ở nhà, rất thơm và màu không quá đậm và để được rất là lâu đó các bạn. Mình có để link bên dưới phần mô tả của video, các bạn vào tham khảo nha. Lưu ý là nếu dùng nước màu mua ở chợ đó, các bạn giảm lượng lại vì nó thường có màu rất là đậm. Mình cho thêm chút xíu bột ngọt để điều vị sẽ ngon hơn. Nếu không thích thì các bạn không dùng cũng không sao. Mình trộn đều lên và dùng tay xoa đều lên khứa cá để gia vị thấm đều nha các bạn. Trước khi kho thì mình sẽ chiên sơ cá. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Dầu hơi nóng thì mình cho cá vào chiên ngay. Đừng để dầu quá nóng, nó sẽ bị văng dầu đó. Mình chiên với lửa nhỏ khoảng chừng 1 phút rồi mình trở cá qua mặt còn lại. Mình chiên cho săn mặt là được ha. Không chiên chín nha các bạn. Bước chiên này sẽ giúp cá thơm hơn và khi kho cá sẽ không bị vỡ. Xong rồi mình tắt bếp luôn. Nhà có sẵn mía cay mình tận dụng luôn. Cắt thành từng đoạn bằng kích thước đáy nồi rồi mình chẻ mía ra nhỏ như thế này. Mình xếp một lớp mỏng dưới đáy nồi giúp cá không tiếp xúc nhiệt trực tiếp đáy nồi. Nhất là phần da cá có thể bị dính đáy nồi đó. Vì nồi đất rất là nóng nha các bạn. Hôm nay mình dùng nồi đất để kho nha các bạn. Nồi đất giữ nhiệt rất tốt và giúp món ăn của mình mềm và ngon hơn rất là nhiều. Bạn nào không có nồi đất thì mình sử dụng nồi bình thường cũng được. Nếu không có mía thì các bạn có thể thay thế bằng hành tây cắt lát dày khoảng 1 cm và mình xếp đều dưới đáy nồi giúp cá thơm hơn và không bị xích đáy nồi ha. Xong rồi mình xếp cá vào luôn nè. Xếp cho gọn như vậy nè các bạn. Nếu nồi nhỏ hơn thì các bạn có thể xếp thêm một lớp cá nữa cũng được. Tiếp theo thì mình dùng lại chảo này luôn để pha sốt kho. Cho 1 muỗng canh dầu vào. Cho hành tím và tỏi vào phi lên cho thơm nè. Tiếp theo thì mình cho vào 4 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh nước màu đường,
nửa muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh đường, 200ml nước dừa và 200ml nước lọc. Tổng cộng là 400ml đó các bạn. Khuấy đều lên và mình mở lửa cho nước sôi. Mình cho hết phần nước úp cá còn lại vào và khuấy đều luôn ha các bạn. Sau đó thì các bạn cho hết nước sốt này vào nồi cá nè. Nước sốt kho phải xăm xắp mặt cá nha các bạn. Như vậy cá mới thấm ngon nha. Mình mở lửa vừa. Nhớ cho vài trái ớt vào kho chung cho thơm ha. Khi nước sôi lên thì mình giảm lửa nhỏ và đậy nắp lại. Sau 10 phút thì mình mở nắp ra. Và trở mặt cá nha. Lúc này mình không cần đậy nắp nữa. Mình cho vài cái đầu hành lá cắt khúc vào và mình tiếp tục kho. Mình cứ để lửa sôi riu riu, như vậy cá sẽ dễ thấm ngon nha các bạn. Mình kho cho đến khi nào các bạn thấy nước kho nó cạn bớt lại ha. Và đây là nồi cá mình đã kho được 30 phút rồi nè, tính từ khi nước sôi đó nha. Lượng nước kho còn lại khoảng 1/2 lượng nước ban đầu là được. Bạn nào thích rặt hơn thì mình có thể kho thêm 5 phút nữa nha. Lưu ý là khi nước sốt kho nguội bớt á, nó sẽ sánh rặt lại nữa. Nên các bạn nhớ là canh và mình tắt bếp đúng lúc để có được nồi cá kho như ý nha. Rồi mình tắt bếp luôn và rắc thêm hành lá cho thơm. Chút tiêu nữa cho dậy mùi ha các bạn. Thơm quá các bạn ơi. Các bạn nhìn nồi cá của mình có hấp dẫn không nè? Cá có màu nâu đỏ vừa phải, không quá đậm. Khứ cá cũng như da cá vẫn còn nguyên vẹn nè. Mình giã cá ra và dùng cơm thôi. Cá rất mềm nhưng không bị rã. Cá không bị xích đáy nhờ mình lót mía bên dưới đó các bạn. Nước kho sánh nhẹ, vị mặn ngọt vừa phải. Dùng để chấm với rau luộc, dưa cải chua hoặc là rau thơm rất là ngon và bắt cơm đó các bạn. Mình rất thích ăn cá bông lau bởi vì phần mỡ cá rất mềm và thơm đặc trưng. Phần thịt cá mềm nhưng không hề bị rã, thấm vị nhưng không quá mặn nha. Các bạn thử kho giống như mình, kho trong nồi đất và có lót mía bên dưới để cảm nhận hết hương vị thơm ngon của nồi cá kho nha. Chúc các bạn kho cá thật ngon cho bữa cơm gia đình. Nếu thích nhớ like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và bấm đăng ký để xem những video mới nhất của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.